Các bạn đi qua đi lại giả bộ vậy nhá. Xong các bạn thoát ra ngoài thì các bạn sẽ luôn chào các bạn, mình là Chim Sẻ đấy. Sau khi mình coi xong cái tutorial 8 tiếng về làm một cái game farming ở trên YouTube, và mình nhận ra là chủ yếu toàn là test scene thôi. Và nếu mà ghép lại, mình sẽ copy một cái game của người ta chứ không có cái gì sáng tạo cả. Mình sẽ thêm vài tính năng của cái game của mình để nó lỏ vui vui. Trước hết là mình sẽ đánh máy những cái tính năng mà mình muốn thêm vào game, cũng như là những cái lỗi mà mình hiện tại đang gặp phải để cho nó dễ track hơn. Ghi xong rồi thì chúng ta bắt đầu mở máy lên và làm việc thôi. Theo đúng cái plan mình vạch ra thì hôm nay mình sẽ làm màn hình kết thúc cho game. Mình có nghía qua vài cái tutorial kiểu nhân vật chạm vào đồ là đổi scene á. Và cuối cùng mình chọn được một chiếc cup khá là hợp vibe cho game này, hoặc là mình nghĩ thế. Đây nè, hiệu ứng của cái cup nhìn cũng ổn ép phết ha. Mình còn muốn là khi nhân vật đi gần lại cái cup thì sẽ có chữ hiện lên, nên mình thêm một cái label nhỏ nhỏ. Test thử thì ok đấy, chữ đọc rõ ràng, không mù mắt. Nhưng mà mình muốn chỉ khi lại gần cái cấp thì chữ mới hiện, và chạm vào cấp thì game mới kết thúc. Thế là mình viết thêm một cái script cho cái cấp. Có vài lỗi là phải xảy ra nhưng mà cũng không sao lắm, tại vì fix cái này cũng nhanh. Và đây, thành quả nè, lại gần thì chữ hiện lên, đúng cái mình muốn. Xong rồi thì mình sẽ rời cái cấp về đúng vị trí cuối map, rồi làm tiếp màn hình kết thúc. Khi nhân vật chạm vào cấp thì màn hình đổi, nhưng mà nhìn có vẻ hơi đơn điệu. Thôi, decor thêm tí cho nó có không khí. Và boom! Và đây chính là màn hình kết thúc của chúng ta. Bling bling! Và thế là mình đã hoàn thành cột mốc đầu tiên trong danh sách tính năng cần làm cho game. Tiếp theo là mình sẽ làm một cái khu vực nông trại cho cả bò và gà, cũng như là làm lại cái hàng rào để chắc chắn là nhân vật nó sẽ không đi qua được nhá. Về cả nông trại cho gà và bò thì phải rộng rộng một xíu, nên mình chia khu ra luôn, dù hiện tại chưa biết chia để làm gì. Lát miếng đất trước rồi rải thêm tí cỏ cho nó đỡ trống, thêm mấy bụi cây bên ngoài cho có phong cảnh, nhìn cho nó thiên nhiên. Xong xuôi thì thả bò thả gà vào, rồi xếp luôn đường đi cho tụi nó. Nhìn chung là cũng hồng ổn ổn, mà cái layer game nhìn hơi ảo ảo. Thôi để đó, chắc chỉnh sau cùng với cái hàng rào vậy. Vậy là mình đã thêm cái phần này và phần này là xong. Bây giờ là chắc là mình phải thêm một cái mục là cái game ordering visibility nữa. Nhưng mà uống nước cái rồi mình đi chơi nhá. Bye bye. Ôi, đông dân quá rồi chỗ này. Vì không được đi chơi nên mình ngồi làm tiếp mấy phần sau, tiện tay fix luôn mấy lỗi lặt vặt luôn. Và đây là ngôi nhà ninja, một trong những chỗ mình muốn thêm vào game. Lúc test thì có vài chỗ màu nhìn hơi lạ là do mình bật debug thôi. Chắc sau này mình sẽ thêm tiếng mở đóng cửa vào cho nó có cảm giác hơn. Và thế là xong xuôi ngôi nhà ninja mình lấy từ trong bộ asset đó. Ngồi máy tính nhiều quá nên mình phải đi tập gym cái cho khỏe người đã. Mình vừa mới đi tập gym về xong và cái tay của mình nó khá là mỏi. Mình vừa nghĩ đến cái việc mà mình sẽ làm bánh nhanh trộn để có cái năng lượng giải khỏe. Nhưng mà mình nhớ đến lời cái tư của mình bảo là tập gym xong trong vòng 30 phút phải ăn không được mất cơ. Nên là mình đã quyết định là sẽ đi mua rượu mắc để uống, để nó thanh lọc cơ thể, cũng như là chúng ta sẽ có tiếp nhau. Rồi, quay lại với bản cập nhật tiếp theo của game, mình quyết định thêm một con gấu trúc vào game. Bước đầu tiên tất nhiên là đi săn access free trên mạng, uống miếng dừa thơm cho mát người cái đã. Xong rồi mình bắt đầu làm con panda bằng cách tạo một nốt riêng, chỉnh qua chỉnh lại một xíu thôi. Và đây, con gấu trúc của chúng ta làm cũng khá là nhanh. Thì mình đã làm xong con panda kèm cả dialog. Giờ thì test thử coi nó hoạt động ổn không nhá. Tiện thì mình test lại luôn nhân vật ninja mình đã làm trước đó. Cũng ổn đó, mà font chữ nhìn có vẻ chưa hợp lắm.
chắc tí mình đổi font khác. Riêng font của con panda thì mình chỉnh thử nãy giờ và thấy cái này hợp nè, chắc mình sẽ giữ luôn. Mình còn chọn cái ảnh avatar panda quay mòng mòng, nhìn buồn cười ghê. Skip leg day, mình đã quá ám ảnh với việc tập gym rồi. Và tới đây là mình đã xong con panda, một trong những cập nhật mới cho game. Tuy nhiên là mình sẽ thêm task là chỉnh lại font chữ cho tất cả các nhân vật để nhìn cho dễ đọc hơn. Trước đó thì chị đồng nghiệp có gợi ý cho mình là thêm cá với thỏ vì chị ấy thích phim Zootopia. Nhưng mà mình không chắc là mình có thể tìm được cái access đó. Nên là thôi, mình sẽ nốt lại vài task mới trong lúc làm. Chắc là hiện tại mình sẽ check lại cái game layer, tại vì hiện tại nó nhìn hơi lỏ đấy. Cái update thứ tư mình muốn làm cho game là chức năng lưu dữ liệu, mà hiện tại mình không biết sai chỗ nào nên mình đã quay lại coi cái tutorial mình đã làm mấy bữa nay. Coi xong thì mới phát hiện ra là mình không sai, chỉ là mình hơi ngu thôi. Ok, dù sao thì lỗi này cũng xong. Mình nghĩ ra thêm một lỗi mới để sửa tiếp, đó chính là nhạc nền, vì hiện tại nó như một cái bãi bùi nhùi. Nhưng mà thôi, trước mắt mình sửa cái chuyển cảnh từ cỏ sang đất đã cày trước đã. Ban đầu thì nó còn không hiện lên luôn, chỉnh tới chỉnh lui thì nó có hiện, nhưng mà là vị trí thì thôi đi ngủ cái đã, mai còn đi làm. Đã là 12 giờ đêm, mình nằm suy nghĩ hoài về cái lỗi đó nên không ngủ được, nên mình quyết định là sửa cho xong, mai tính sau. A few moments later. Tên thế rồi nè. Tất cả là do mình viết thuật toán sai một xíu, với lại cái Z index nữa chứ. Thôi, vậy là xong cái đất cày sới này rồi. Tiếp theo, mình sẽ đổi font cho toàn bộ nhân vật trong game. Nhưng mà khoan, mình trang cuộn cái đã. Quay lại làm thôi. Thì như các bạn đã thấy, font pixel thì té đó, nhưng mà khó đọc ghê á. Chữ to hơn thì dễ đọc hơn chút. Riêng font của con panda này thì dễ đọc hẳn luôn. Thì như mình đã nói hồi nãy là mình sẽ dùng font này cho toàn bộ tất cả nhân vật luôn. Đổi thì dễ, nhưng mà lâu mới mất thời gian, vì mình phải ngồi ra lại toàn bộ nhân vật trong game luôn. Nhưng mà cuối cùng thì cũng đã ổn rồi. Mệt quá, rồi có gì mình tiếp nhá. Bye bye. Cái thứ 6 mình muốn làm cho game là cái water collision, kiểu người chơi chạm nước là chết á. Và vâng, cái này tốn thời gian kinh khủng. Ban đầu mình có lên mạng search tutorial xem có cái nào làm theo được không, nhưng mà đa số là dành cho game platformer nên là không quá áp dụng được cho game của mình. Mình còn mò lên cả Godot Forum và hỏi cả ChatGPT nữa, nhưng mà mãi vẫn chưa ra. Shit. Cho đến khi thằng em mình gợi ý là hay là thêm thẳng Swift vô cái scene luôn đi. Nghe xong cái là mình kiểu có vẻ như mình đang nghĩ ra được cái gì rồi đó. Có vài lỗi nhỏ cần sửa để nó chạy cho đúng, nhưng mà trong cái test scene thì có vẻ là nó đang hoạt động theo cách mình muốn rồi. Còn có cả nhạc min nữa chứ. Tuy nhiên là khi bỏ vô scene chính thì nó vẫn bị hiện cái menu và dính vào cả cái time system. Ẩn hết luôn mấy cái đó, cũng như là đổi scene hoàn toàn lên thì ok liền. Và vậy là chúng ta đã hoàn thành xong cái mục tiêu khó nhằn nhất, đó là cho nhân vật chết khi va chạm với nước. Hiện tại thì mình cũng fix luôn cái nhạc nền. Tiếp theo thì check lại game layer cho mọi thứ hiển thị đúng nào. Let's go! Cuối cùng là tới phần game layer. Phần này thì không khó nhưng mà mất thời gian, tại vì mình làm sai layer, với lại phải chỉnh cái gen index một chút xíu. Nhưng mà sau khi chỉnh xong thì mọi thứ hiển thị đúng hơn. Và như vậy là mình đã hoàn thành luôn plan cuối cùng cho game của mình. Yes! Và bây giờ chỉ việc up lên mạng thôi. Thì mình sẽ ngồi chơi cái thành quả này cho các bạn cùng coi nhá. Và khi mà mới vô thì mình sẽ có một cái màn hình như vậy, và cái hiệu ứng có thể nó sẽ hơi lớn một xíu, nên là mình sẽ chỉnh nhỏ một xíu. Thì mới vô các bạn sẽ chưa có cái gì lưu được đâu, nó chưa có cái gì để lưu, nên là
mình sẽ không ấn cái nút này được. Nhưng mà nếu các bạn ấn vào đây thì khi mà mới vào á thì các bạn chỉ có mỗi cái rule ở đây thôi. Thì cái đầu tiên các bạn phải làm á là nói chuyện với cái thằng này, cái thằng Bitbean này nè. Check the document or something, I don't get paid enough for long explanation. Sounds like me. Wow. Thì cái này các bạn sẽ không đi qua được. Thì ở đây là các bạn sẽ chặt cây. Mình không có làm hiệu ứng cho mỗi lần chặt cây, vì mình làm hiệu ứng cho mỗi lần mình thu gom cái cây thôi. Đó, thì các bạn phải cảm giác như là cái cây nó rung á thì các bạn mới chặt đúng cây. Chứ còn nếu không á, cái cây nó mà không rung á là coi như các bạn chưa chặt đúng cây. Và việc các bạn có thể làm lúc đó là di chuyển làm sao để chặt đúng cây là được rồi. Cái này cũng tương tự về đá luôn nhá. Chicken ha, chicken. Đây. Tính quen không? Thôi play again, bởi vì mình không biết làm sao để cho hồi sinh nhân vật thật. Đây. Mèo. Thì đây, các bạn chỉ cần ấn vào dưới đây. Và xong rồi các bạn chọn đây là lúa. Mình sẽ trồng hàng trên là lúa. Trồng xong rồi thì các bạn có thể tưới nước ở đây nhá. Đây. Thì nó phải ra cái hiệu ứng như vậy nè, coi như là các bạn đã tưới nước thành công. Nhưng mà ở đây chúng ta sẽ có một trang trại bò. Và ở trong này á thì các bạn nhìn thấy gì không? Nhìn thấy cái gì không? Cẩn thận nhá, nó có cái chữ E đây nè, nó hơi khó nhìn một xíu. Các bạn phải ấn E vào. Con fuck. Thì nó có dòng chữ E ở đây, các bạn phải ấn vào. Đó, nó sẽ là một cái cuộc hội thoại của Little Pokemon. Và khi thu hoạch á, đây nè, khi thu hoạch này á là các bạn có một âm thanh rất là bình thường. Nhưng mà khi các bạn thu hoạch cái Pokemon này á, quá là được luôn. Thì đó, các bạn nhìn nhau hùng vĩ chưa? Như một shinobi. Đây, DN 2 3. Nó sẽ bị lỗi. Mình thật sự không biết cách sửa. Mình là một con gà. Chúng ta bắt đầu thôi. Quá đã. Yeah. Một cái game lỏ. Siêu lỏ. Yeah, chơi lại thôi. Thì khi mà chơi lại thì các bạn sẽ vô lại cái này. Và cái game này thì mình đã up lên itch.io và nó có bản web cũng như là bản PC. Tuy nhiên là mình sẽ khuyến khích các bạn tải về máy để chơi, tại vì mình không biết vì sao có mấy cái mà bản web nó không có được hiển thị đẹp như bản PC. Và hơn thế nữa là mình cũng viết luôn những cái devlog về cái user guide cũng như là cái cảm hứng mình làm cái game này. Và mình đã hoàn thành xong cái game đó rồi, và bây giờ mình sẽ đi ra chợ ván sau một khoảng thời gian không chạm cỏ. Let's go. Cảm ơn các bạn đã coi video này nhé. Chúng ta sẽ gặp lại sớm thôi. Bye bye.